chào các bạn, trở lại với kênh Minh TV của mình. Hiện mình đang ở thành phố Cà Mau. Đây là vòng xoay trung tâm thành phố Cà Mau. Hôm nay mình mời các bạn đến với xã Lý Văn Lâm thuộc thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, dạo một vòng xã Lý Văn Lâm để xem những hình ảnh mới nhất của xã Lý Văn Lâm cùng với mình nhé. Từ vòng xoay trung tâm, mình đi trên đường Hùng Vương hướng về cầu Gành Hào. Đây thuộc địa bàn phường 8 thành phố Cà Mau. Phía trước là cầu Gành Hào. Qua khỏi cầu Gành Hào là đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Cà Mau. Đây cũng còn địa bàn của phường 8 thành phố Cà Mau. Để trên đường không phải luôn, cũng 1.000.000. Địa bàn phường 8 đến đây là hết. Tiếp đến là địa bàn của xã Lý Văn Lâm. Đến đây cũng hết đường Nguyễn Tất Thành. Nối tiếp là quốc lộ 1A. Địa bàn xã Lý Văn Lâm bắt đầu từ đây cho đến cầu Lương Thế Trân. Ở bên này
Đến đây mình sẽ đi vào bên trong xã Lý Văn Lâm. Đường này lớn hả? Không có đường 19 tháng 5 nhé. Đây là đường dẫn vào Ủy ban xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau. Đường này chạy thẳng qua xã luôn. Xã Lý Văn Lâm. Từ quốc lộ 1A đi vào Ủy ban xã Lý Văn Lâm khoảng 500 m. Có nhà xây như biệt thự. Đây là cầu Lý Văn Lâm. Qua cầu Lý Văn Lâm là Ủy ban xã. Bây giờ mình mời các bạn cùng dạo một vòng xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau, trên con đường cặp theo con kênh này cùng với mình nhé. Dọc theo con kênh, hai bên đều có lộ xi măng, xe có thể dễ dàng chạy được đó các bạn. Lý Văn Lâm là một xã thuộc thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Xã được đặt theo tên của một anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam, Lý Văn Lâm, 1941-1969. Xã Lý Văn Lâm nằm ở phía tây nam của thành phố Cà Mau, phía đông giáp phường 7 và xã Hòa Thành, phía tây giáp huyện Trần Văn Thời, phía nam giáp huyện Cái Nước, phía bắc giáp phường 8 thành phố Cà Mau. Xã Lý Văn Lâm gồm có 8 ấp là ấp Bào Sơn, Bà Điều, Chánh, Lung Dừa, Ông Muộn, Tân Hưng, Thạnh Điền và Xóm Lớn.
Xã Lý Văn Lâm có diện tích là 24,17 km². Về lịch sử của xã Lý Văn Lâm, sau năm 1975, xã Lý Văn Lâm thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Cà Mau. Đến ngày 1 tháng 1 năm 1976, tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu tiến hành hợp nhất với tên gọi tỉnh Cà Mau Bạc Liêu. Khi đó, xã Lý Văn Lâm thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Cà Mau Bạc Liêu. Ngày 10 tháng 3 năm 1976, chính phủ đổi tên tỉnh Cà Mau Bạc Liêu thành tỉnh Minh Hải. Khi đó, xã Lý Văn Lâm thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Minh Hải. Ngày 11 tháng 7 năm 1977, Hội đồng Chính phủ quyết định giải thể huyện Châu Thành và sáp nhập xã Lý Văn Lâm thuộc huyện Châu Thành vào huyện Trần Thời. Ngày 29 tháng 12 năm 1978, Chính phủ ban hành quyết định chuyển xã Lý Văn Lâm thuộc huyện Trần Thời về huyện Cà Mau mới thành lập quản lý. Đến ngày 6 tháng 11 năm 1996, tỉnh Minh Hải được chia thành hai tỉnh là tỉnh Cà Mau và tỉnh Bạc Liêu. Khi đó, xã Lý Văn Lâm thuộc thị xã Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Đến ngày 14 tháng 4 năm 1999, Chính phủ ban hành nghị định thành lập thành phố Cà Mau thuộc tỉnh Cà Mau. Xã Lý Văn Lâm trực thuộc thành phố Cà Mau cho đến nay. Đến đây có cây cầu bắc qua sông. Tại đây có ngôi đình Tân Hưng. Ngôi đình được xếp hạng di tích lịch sử quốc gia. Ngôi đình Tân Hưng nằm trên địa bàn của ấp Tân Hưng, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau. Phía trước ngôi đình là con sông. Cây cầu nối ấp Tân Hưng, xã Lý Văn Lâm với tuyến quốc lộ 1A. Và bây giờ mình mời các bạn đi tiếp nhé.
Đến đây là ngã ba sông Lương Thế Trân. Bên đó là cầu Lương Thế Trân trên tuyến quốc lộ 1A. Địa bàn xã Lý Văn Lâm giáp với con sông Lương Thế Trân. Bên kia sông là địa bàn của xã Thành Phú, huyện Cái Nước của tỉnh Cà Mau. Bây giờ mình đi cặp theo con sông Lương Thế Trân. Trên sông có rất nhiều tàu ghe lớn đi lại trên sông. Con sông Lương Thế Trân nối sông Gành Hào với sông Ông Đốc. Những chiếc tàu đang đi từ hướng sông Gành Hào đến sông Ông Đốc. Đến đây mình đi theo con đường này để trở lại Ủy ban xã Lý Văn Lâm. Những con đường trong các xóm ấp của xã Lý Văn Lâm được trồng cây xanh hai bên đường nên rất mát mẻ, không khí trong lành.
Đến đây có ngôi chợ nhỏ nằm kế bên Ủy ban xã Lý Văn Lâm. Và đến đây mình cũng xin tạm dừng. Xin mến chào và hẹn gặp lại các bạn.